Tư thế sex mà em thích nhất là gì? Đâu giống hai người yêu nhau đâu. Bộ yêu nhau mới quất hả ba? Sex thôi mà. Quất đâu phải là yêu, đúng không? Ừ. Thiệt ra ấy không yêu, vẫn sướng được mà. Đôi khi có những mối quan hệ chỉ là để quan hệ. Đi với mấy em là không được vô vọng. Chị gái mà nô quá. Nô cái đầu mày á. Cảm nhận hương vị đậm đà của cơ thể. Em gặp mấy đứa đấy em chỉ muốn xúc một cái vào hai cái chân cút. Trời đất ơi. Con gái thường thích mấy mối quan hệ nghiêm túc. Anh có áo mưa không? Hơn là chơi qua đường mày hiểu không? Anh mua áo mưa thiệt hả? Heo. Nhớ là không có sống buồn thả như ai kia nghe. Hay là mình nghe nhạc. Nghe nhạc xong rồi nhảy. Chứ yêu mà không sướng là không có bền lâu được đâu. Người đã quên đi bao lần yêu. Chết mẹ đi. Sex và love. Cái nào đến trước? Bài hát này xin dành tặng cho những trái tim Cô đơn, đơn. Chẳng cần đầu đuôi, thật thà đầu môi như là lần sau cuối. Nói yêu em trước khi cơn mơ rời xa tôi. Nếu mà quất nhau mà không có tình cảm á, nhìn giấc mơ bắt cầu, tao cảm thấy nó trống rỗng á. Tình giấc để bắt đầu những lần đến sau. Anh có bao giờ nghĩ cho cảm xúc của người khác đâu? Em chướng đủ chưa? Anh không biết một cái gì, lúc nào anh cũng chỉ có sex, sex và sex thôi. Em tưởng là sẽ không bao giờ đuổi theo bất kỳ một cô gái nào. Nhưng mà em không phải là bất kỳ cô gái nào. Sao anh nhây quá vậy? Mỗi lần pick-a-poo là ở đây nè, ở đây nè, ở đây nè. Ở đây nè, ở trên trần mà chơi được, tao dắt trà lên trần chơi luôn.